servo nhân đồng nha. Anh em thêm cho mình cái servo xanh nha. AC này 30A này. Một cái trục láp, cái này gãy rồi cho nên mình lát mình sẽ chế bằng cái khác.
mới vừa đem đi test nhẹ cái các bạn. Cái mạch này vô nước và cháy luôn cái con servo dưới này rồi. Servo dưới này thì không bị sao, nhưng mà con này thì bị cháy rồi. Thôi giờ mình sẽ bỏ này luôn nha, sẽ không sử dụng cái servo đó, mình gắn này lên thôi.